Nguyễn Hưng Gia Thịnh, năm nay 11 tuổi. Tôi đến Robo Việt Nam. Đây là robot bồi bàn. Robot của con sử dụng 4 động cơ di chuyển và 2 động cơ phía trên để làm băng chuyền. Robot của con sử dụng điều khiển Bluetooth để có thể điều khiển từ xa. Để phần băng chuyền phía trên di chuyển thì con lập trình cho hai cái cơ phía trên quay ngược chiều nhau. Em dùng 4 nút để di chuyển, gồm nút 1 để đi tiến sử dụng DC motor FF, nút 2 để đi lùi sử dụng DC motor BB, nút 3 để đi trái sử dụng DC motor FB, nút 4 để đi phải sử dụng DC motor BS. Ngoài ra em dùng nút 5 để hai DC motor làm nhiệm vụ di chuyển bàn để đồ với lập trình FS, nút 6 với lập trình BB. Cuối cùng em dùng lệnh DC motor 1, 2 tốc độ 0 để dừng di chuyển robot.